Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Bộ phim ly kỳ của Triệu Lệ Dĩnh sắp ra mắt. Lần này cô ấy chơi trò du hành không gian ảo. 8 tập là không đủ. Vào tháng 2, các bộ phim truyền hình trong nước đồng loạt đổ bộ vào thị trường phim tình cảm, từ Six Sister đến The TSR in Sendai, Hector Clean, rồi đến I Love You và Fighter. Tất cả đều thiên về thể loại lãng mạn. Bạn có thể ăn đường, nhưng không thể ăn đường mọi lúc, đúng không? Bây giờ là tháng 3. Tôi tự hỏi liệu có tác phẩm nào bắt mắt trên thị trường vào tháng 3 này không? Sau khi kiểm tra một chút, tôi phát hiện ra rằng thực sự có một tác phẩm, kiệt tác hồi hộp The Introvert. Có sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh. Nói đến nghề phim thần tượng ngọt ngào, Triệu Lệ Dĩnh hẳn là một ngọn núi không thể vượt qua. Triệu Lệ Dĩnh càng bắt đầu cải thiện kỹ năng diễn xuất của mình. Nhưng không ai ngờ rằng Triệu Lệ Dĩnh, người nổi tiếng với khả năng diễn xuất của mình, thực sự sẽ tham gia một bộ phim hồi hộp. Mặc dù phim hồi hộp có thể chứng minh khả năng diễn xuất của một người, nhưng khi Triệu Lệ Dĩnh tham gia một bộ phim hồi hộp, điều đó có vẻ vừa bất ngờ vừa hợp lý. Đương nhiên, trong thị trường phim kinh dị, có một nữ hoàng giao thông như Triệu Lệ Dĩnh làm nữ chính chỉ là chuyện nhỏ, muốn nổi bật vẫn phải dựa vào thực lực. Ngoài khả năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh, tài năng của đạo diễn cũng cần phải được thử thách. Thật trùng hợp khi đạo diễn vở kịch trong thiên hạ lại là một người tài giỏi và cực kỳ tài giỏi, một thiên tài trong giới võ thuật, Từ Băng. Được mệnh danh là nhà sư quét dọn trong thế giới hồi hộp, tác phẩm tiêu biểu của ông Eret có số điểm cao nhất là 9,1 trên Đao Bần. Và họ đã định sẵn sẽ tạo ra những tia lửa khác nhau. Ngay từ trailer của The Introvert, Triệu Lệ Dĩnh đã thể hiện sơ bộ khả năng diễn xuất của mình. Thể hiện kỹ năng độc đáo một người đóng 8 vai trong một tòa nhà ống đổ nát. Cô ấy là một chú thỏ trắng nhút nhát trong giây cuối cùng, và giây tiếp theo cô ấy biến thành một chị gái nóng tính. Cầm dao nhà bếp đuổi theo mọi người trong tòa nhà. Sự tiến hóa của kỹ năng diễn xuất này thậm chí còn nhanh hơn cả sự lặp lại của các đồ họa của nhóm hiệu ứng đặc biệt. Su Bin. Anh thực sự hiểu biết về lĩnh vực của mình, nhưng nếu nói về chiến dịch tàn nhẫn kia của Từ Băng thì đó là tặng cho mỗi diễn viên chính một cuốn nhập môn cơ học lượng tử. Đội trưởng cảnh sát hình sự của Infan đã điều tra vụ án và đi thẳng đến một vũ trụ song song. Tên côn đồ đường phố Giang Di Sang liên tục nhảy qua nhảy lại giữa thực tế và hư cấu, đơn giản trang trí Metaverse thành không gian quy quy của mình. Chu Diệt Vi vừa hút thuốc vừa nói, mỗi lỗ hổng ký ức đều là một hiện trường vụ án. Có thể nói không ngoa rằng với cốt truyện và dàn diễn viên như thế này, nếu bộ phim không thể đạt được rating cao nhất thì chắc chắn phải có điều gì đó mờ ám. Ngoài ra còn có những tấm gương hành lang méo mó. Những chiếc TV kiểu cũ treo lơ lửng trên không trung và mùa mưa ẩm ướt ở phía nam khiến cho Cyberpunk có vị như đậu phụ mốc chua chua và sảng khoái. Nghệ sĩ miêu tả rất chính xác. Dàn diễn viên cũng đủ mạnh, nên không cần phải lo lắng về khả năng trình bày hình ảnh của bộ phim này. Đây có lẽ là lý do tại sao nó trở nên phổ biến ngay cả trước khi phát sóng. So với những bộ phim khoa học viễn tưởng giả sử dụng hiệu ứng đặc biệt rẻ tiền để đánh lừa khán giả, The Introvert giống như một con dao mổ. Nó nhắm cụ thể vào thú ức có thể bị can thiệp và ý thức có thể bị đánh cắp. Thì sự thật mà chúng ta tuyệt vọng bảo vệ có thể chỉ là một vài dòng mã trên bàn phím của tin tặc. Triệu Lệ Dĩnh chính thức thông báo tin vui lần nữa, người hâm mộ càng thêm phấn khích. Trần Hiểu bây giờ không đuổi kịp được nữa. Triệu Lệ Dĩnh đã lồng tiếng cho bộ phim tài liệu này và độ phổ biến đã vượt quá 10.000 trên 4 nền tảng lớn. Kỹ năng diễn xuất và tính chuyên nghiệp của anh được khen ngợi, giọng lồng tiếng của anh giản dị, tự nhiên và hấp dẫn. Bộ phim tài liệu tập trung vào văn hóa truyền thống và hai nền văn hóa bổ sung cho nhau. Bài học từ sự việc của Triệu Lệ Dĩnh, chỉ có tạo ra nội dung vững chắc mới có thể giành được sự truyền miệng.
Triệu Lệ Dĩnh lồng tiếng cho phim tài liệu, sự nổi tiếng này khá thú vị. Này những người yêu sách, gần đây các bạn có thấy tin tức về Triệu Lệ Dĩnh không? Đây không phải một chương trình tạp kỹ, mà là lồng tiếng cho một bộ phim tài liệu. Có phải hơi bất ngờ không? Tuy nhiên, bộ phim tài liệu này đã đạt được hơn 10.000 lượt xem trên 4 nền tảng lớn, Iki, Tencent Video, Youku và Mango TV. Thật tuyệt vời, sức ảnh hưởng này thực sự không thể bị đánh giá thấp. Thành thật mà nói, sự cạnh tranh trên thị trường phim tài liệu hiện nay rất khốc liệt. Có rất nhiều bộ phim được làm hay nhưng lại có tỷ lệ nhấp chuột thấp đến mức đáng thương. Ngay khi Triệu Lệ Dĩnh lồng tiếng cho ca khúc này, cô đã trở thành hit ngay lập tức. Đây không phải là hiệu ứng giao thông đơn giản mà giống như phản ứng hóa học tạo ra nhiều tia lửa khác nhau. Trước tiên hãy nói về Triệu Lệ Dĩnh, cô gái này đi trên con đường này không hề dễ dàng. Từ công chúa Naomi Fir đến vì gió thổi ở Pinellia, những nhân vật bà thể. Đằng sau điều này là sự nghiêm túc của cô đối với sự nghiệp diễn xuất. Cái danh người nghiện công việc khi quay phim không phải tự nhiên mà có. Một số người nói rằng cô ấy kiếm sống nhờ ngoại hình của mình. Ngoại hình đẹp thì có lợi, nhưng chỉ có ngoại hình đẹp thì liệu người ta có thể trụ được trong ngành giải trí lâu như vậy không? Đừng buồn cười thế, kỹ năng diễn xuất của cô ấy tốt và cô ấy sẵn sàng làm việc chăm chỉ, đó chính là chìa khóa. Việc lồng tiếng này cũng phản ánh tính chuyên nghiệp của cô ấy. Lồng tiếng phim tài liệu. Không giống như phim truyền hình và phim điện ảnh, đòi hỏi cảm giác chân thực và tự nhiên hơn. Cô sử dụng giọng nói của mình để truyền tải nội dung của phim tài liệu, giúp khán giả dễ dàng đắm chìm vào đó hơn. Điều này cũng giống như khi chúng ta đọc sách, cùng một văn bản sẽ mang lại cảm giác hoàn toàn khác nhau khi được đọc bởi những người khác nhau, khiến câu chuyện trở nên sống động và hấp dẫn. Lần này, giọng lồng tiếng của Triệu Lệ Dĩnh đã phát huy tác dụng như vậy. Tất nhiên, một số người sẽ nói rằng đây là chiến lược quảng cáo của nền tảng và là kết quả hoạt động của nhóm. Điều này chắc chắn là đúng. Nhưng nếu không có sức hút và thực lực của Triệu Lệ Dĩnh thì dù có quảng cáo rầm rộ đến đâu cũng không có được phản ứng lớn như vậy. Giống như một cái cây. Nền tảng và đội là đất và phân bón. Nhưng bản thân cái cây phải phát triển mạnh mẽ trước khi nó có thể tươi tốt. Triệu Lệ Dĩnh giống như một cái cây có nền tảng vững chắc, tự nhiên có thể chống chọi với mưa gió. Chúng ta hãy cùng nói về bộ phim tài liệu này, tập trung vào văn hóa truyền thống Trung Hoa. Trong những năm gần đây, xu hướng dân tộc đã nổi lên và văn hóa truyền thống ngày càng trở nên phổ biến trong giới trẻ. Trong sự kiện này có thể được coi là đóng góp vào việc quảng bá văn hóa truyền thống. Giống như một món ăn. Chỉ có nguyên liệu tốt và tay nghề của đầu bếp giỏi mới có thể tạo ra một món ăn ngon. Chất lượng của bộ phim tài liệu này, cùng với phần lồng tiếng của Triệu Lệ Dĩnh, bổ sung cho nhau và dẫn đến sự nổi tiếng hiện tại của nó. Tất nhiên, khi nói đến Triệu Lệ Dĩnh, chúng ta không thể không nhắc đến quá khứ khi trai tài gái sắc của cô với Trần Hiểu. Khi hai người cùng hợp tác trong truyền thuyết Lục Trinh, họ thực sự là một cặp đôi hoàn hảo. Bây giờ, một người tập trung vào sự nghiệp và người kia trở về với gia đình. Cả hai đều ổn. Thế là đủ tốt rồi. Cảm xúc giống như đôi giày, chỉ có bạn mới biết nó có vừa với mình hay không. Hãy để quá khứ ngủ yên, trân trọng hiện tại là điều quan trọng nhất. Tuy nhiên, này cũng mang lại cho chúng ta một số cảm hứng. Tôi muốn hỏi tất cả các nhân viên. Các bạn có sợ sếp của các bạn có thể xóa ký ức về việc lười biếng của các bạn theo ý muốn không? Áp lực hiện tại đè nặng lên đội ngũ biên kịch. Tôi nghe nói kịch bản đã được chỉnh sửa 18 lần. Gạt tàn thuốc của đạo diễn Từ Băng đã chất thành đống như một Chernobyl thu nhỏ. Nhưng nếu không có gì bất ngờ xảy ra, bộ phim sẽ được phát hành vào khoảng cuối tháng 3. Có lẽ không phải là không thể giống lên tiếng chuông báo hiệu của cuộc chiến tháng 3. Chậm nhất là bộ phim sẽ được phát hành vào tháng 4. Khi In The World sắp ra mắt, tôi khuyên bạn nên nhớ chuẩn bị Notopic trước. Rốt cuộc,
Bộ phim này gây tổn thương não đến mức có thể khiến CPU của những sinh viên đại học yếu ớt ngày nay cùng nhau sụp đổ. Một Triệu Lệ Dĩnh khác đang trên đường. Nếu có điều gì khiến tôi không hài lòng thì đó là bộ phim này chỉ có 8 tập, thực sự là không đủ.